Xin chào tất cả anh em. Hôm nay mình muốn giới thiệu với anh em một cái cách làm rất đơn giản, chuyển tất cả các cái công tắc cơ, công tắc điện trong gia đình các bạn tại các cái vị trí ổ điện các bạn thành cái công tắc chạm. Mình vừa làm xong, bây giờ mình sẽ thử cho anh em xem nha. Trước hết mình muốn bật cái công tắc bình thường thì nó vẫn đang hoạt động nha. Và bây giờ mình lắp song song với nó cái hệ thống điều khiển, chỉ cần chạm là nó đỏ. Mình vừa chạm nút on là quạt chạy anh em. Bây giờ mình sẽ chạm nút off này là nó sẽ tắt. Ở đây công tắc này đã cách điện hoàn toàn các bạn nhé. Mình đã dùng băng keo trong dán nó lên trên để khi chạm là nó không ảnh hưởng về điện, không sợ bị giật gì các bạn nha. Tất cả đây đều là dùng cảm ứng điện dung. Bây giờ mình chạm nút đỏ các bạn nha, quạt sẽ chạy ngay. Nguồn cung cấp bây giờ ở đây là 12V các bạn nha. Và mình đang muốn thử để cho các bạn thấy có cái cách làm rất đơn giản. Và nó 12V này nó ra cấp cho cái quạt này các bạn. Nút trên này là nút on các bạn. Nếu các bạn muốn đẹp thì các bạn sẽ trang trí nha. Trang trí đề chữ on hoặc là dùng các cái băng keo này các bạn ha. Gắn vào đây ha. Để cho nó làm màu cho đẹp. Ở đây mình chỉ muốn giới thiệu cái cách để làm về mặt kỹ thuật thôi các anh em nha. Off. Anh em chỉ cần chạm nhẹ thôi. Chạm nhẹ bất kỳ ngón tay nào, chạm nhẹ là nó sẽ đỏ. Chạm nhẹ chứ không cần nhấn nha, vì đây là cảm ứng điện dung. Và cách làm nó thực sự là đơn giản. Mình cho anh em xem ở bên trong này một tí nha. Đây là nguyên cái bo mạch mình đã lắp ráp và mình sẽ giới thiệu chi tiết cụ thể cái sơ đồ để mọi người có thể cùng làm theo nha. Rất là đơn giản này, mình đã lắp và giấu vào bên trong này. Rất là khỏe luôn các bạn. Khi các bạn dùng công tắc này thì trở thành bình thường. Và on off vẫn là sử dụng bình thường, nhưng các bạn lắp song song với nó cái hệ thống chạm này thì nó trông có vẻ hiện đại hơn các bạn ơi. Rất là đẹp nè. Bây giờ mình sẽ không dùng cái quạt 12V nữa mà mình sẽ dùng cái đèn led 12V các bạn nha. Và mình sẽ hàn vào đây cho các bạn xem. Bây giờ giả sử anh em muốn tắt đèn led chứ không phải là quạt trong gia đình nữa thì mình sẽ đại diện cái đèn led này cũng là 12V các bạn nha. Và mình sẽ chạm thử anh em đỏ này. Tắt này. On. Off. On. Off. Bây giờ mình đổi tay nha. On. Off. On. Off. Rất là nhạy bén, rất là dễ làm luôn các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ giới thiệu chi tiết cái schema các bạn nha. Đây là con chip dùng làm mạch trigger các bạn, NE555. Nó có 8 chân. Và chi tiết cụ thể là schema như thế này các bạn nha. Sơ đồ này rất là đơn giản luôn các bạn. Nút on là nằm ở đây, là nơi chính giữa của hai điện trở 1M. Một chân là nối vào số 2 và một chân là nối vào chân điện nguồn số 4. Chân off cũng là điểm giữa của hai điện trở 1 MΩ các bạn. Một chân là nối vào chân số 6 để thực hiện lệnh off.
Còn một chân là nối xuống mát. Khi các bạn chạm off đây các bạn, off đây là đây, on đây là đây. Khi các bạn chạm ở cái này thì nó sẽ thực hiện một cái lệnh đưa vào IC này xử lý để lật ngược trạng thái các bạn và chuyển chế độ on off. Các bạn xin nhớ là bàn tay của chúng ta là luôn luôn có một dòng điện cảm ứng từ điện lưới trong gia đình, và chính cái dòng điện nhỏ này sẽ được con IC này nó khuếch đại lên và nó thực hiện lệnh thay đổi. Còn tải ra của nó là chân số 3 đây các bạn ơi. Chân số 3 này ra đến một cái trở một kỳ qua cái transistor 1815 để nuôi cái đèn led này các bạn. Đây là nuôi đèn led. Còn bạn nào muốn dùng relay thì sẽ có một cái nhánh phụ mình để sẵn ở đây cho các bạn tự lắp. Relay 12V các bạn, cũng là đi qua một cái trở một kỳ C1815 và nối vào điểm relay. Công tắc K này sẽ đóng khi các bạn bấm on là nó sẽ đóng, khi bạn off là nó sẽ nhả relay, và on là nó sẽ đóng relay K này. Và đóng relay K có nghĩa là sẽ đóng đường điện 220V AC cho cái tải là đèn led hoặc là quạt máy các bạn nhé. Và tùy các bạn, nguồn nuôi của cái này đang là 12V các bạn, và các bạn sẽ dùng một nguồn nuôi là một cái nguồn sung các bạn nhé, ra điện 12V. Nguồn sung đó các bạn có thể để ở trong này, để ở trong này luôn để nuôi cho cái mặt này các bạn á. Và lúc đó chúng ta sẽ chuyển cái relay này để sẵn sàng dùng điện 220V AC cho toàn thể gia đình các bạn ơi. Vậy là chi tiết mình vừa nói xong rồi các bạn á. Bây giờ mình sẽ để vậy một lát cho các bạn. Lấy Sima, lấy sơ đồ này các bạn. Bây giờ chúng ta hãy quay trở lại cái bó mặt bên trong này một lát các bạn nha. Ở bên trong này mình đã lắp mặt như thế này các bạn. Cũng có hai cái đèn báo này để cho nó tiện cái việc kiểm soát của mình. Mình sẽ bấm on, off là nó chuyển đèn các bạn nha. On là nó chuyển màu đỏ này, off là chuyển màu xanh này. Màu thì các bạn tự chọn thôi, rất đơn giản. Và trong cái thiết kế này các bạn lắp tùy ý, muốn lắp như thế nào thì lắp. Công tắc này mình đang nấu song song để có thể thực hiện cùng lúc cả hai loại công tắc luôn các bạn. Ở bên trong này không gian rất là rộng á. Ở đây để cái nguồn sung để nuôi điện 220V AC cho cái bo mặt 12V này vẫn được các bạn, rộng lắm. Video xin dừng ở đây các bạn ơi. Chúc các bạn làm thành công nha.